Xô ra chuẩn bị về nhà ngoại. Cô thu dọn xong hành lý, bế song sinh chuẩn bị rời đi. Bà mẹ chồng lại chạy tới ngăn cản, kéo túi hành lý không cho cô đi, bắt Xô ra ở lại nấu cơm cho ông bố chồng. Con trai lớn không chịu nổi nữa, anh nói với bà mẹ chồng, Xô ra chỉ muốn về thăm nhà ngoại thôi, xin đừng tiếp tục gây chuyện. Huống chi ông bố chồng đã đồng ý rồi, sao bà cứ tìm cách làm khó Xô ra. Ông bố chồng nói với Xô ra, chỉ được mang theo một đứa trẻ, cho mang bé gái, để bé trai ở lại. Bà mẹ chồng nghe vậy liền xông tới, giật bé trai khỏi tay Xô ra, không cho cô mang bé trai đi. Ông bố chồng vẫn không yên tâm, lo Xô ra ôm con bỏ đi luôn, sau này dùng bé trai để uy hiếp ông. Đến lúc đó, ông sẽ bị Xô ra nắm thóp. Con trai lớn trấn an ông bố chồng, anh sẽ luôn theo sát Xô ra, đảm bảo cô không rời khỏi tầm mắt, đề nghị cho mang cả hai đứa trẻ. Ông bố chồng kiên quyết không đồng ý, nếu Xô ra muốn đi thăm người thân, chỉ được mang theo bé gái. Con trai lớn nói sẽ làm theo, nói rồi bế bé gái lên, rồi bảo Xô ra đến bế bé trai từ tay bà mẹ chồng. Ông bố chồng chỉ thẳng vào Xô ra, nếu dám mang bé trai đi, ta sẽ dùng gậy đánh cô. Xô ra đáp ông còn không đứng nổi, đừng mơ đánh được tôi. Nói xong cô tiến tới giành lại bé trai. Trong lúc giành con, bà mẹ chồng đánh Xô ra mấy cái, cuối cùng bé trai cũng được bế đi. Bà mẹ chồng chỉ vào con trai lớn, hỏi vì sao anh banh Xô ra. Con trai lớn bảo bà yên tâm, anh sẽ đưa song sinh về an toàn, rồi thúc Xô ra nhanh chóng rời đi. Chẳng mấy chốc họ đã tới khu chăn thả. Xô ra bế song sinh, con trai lớn xách theo vật dụng, tất cả đều do anh bỏ tiền mua. Hai người vừa đi vừa nói cười. Chẳng bao lâu đã tới nơi, người đón họ là chị dâu của Xô ra. Thấy Xô ra bế song sinh tới, chị liền chào hỏi và đón lấy bé gái. Sau vài câu trò chuyện, chị mời họ vào lều nghỉ ngơi. Hóa ra nhà ngoại của Xô ra là dân du mục, không lạ khi cô ít nhắc tới họ. Xô ra về thăm nhà ngoại, chị dâu nhìn song sinh rất vui, bế mãi không nỡ buông. Chị hỏi Xô ra dạo này em sống thế nào, có bị Abu bắt nạt không? Sao Abu không đi cùng? Có phải hai người giận nhau? Người đàn ông đi cùng là ai? Xô ra nói đó là anh em của Abu. Abu đã rời nhà 2 tháng, đến giờ vẫn không tin tức. Cô nhớ nhà nên qua thăm. Con trai lớn giải thích, Xô ra một mình chăm song sinh rất vất vả, Abu lại không có nhà, nên anh đi cùng cho tiện. Chị dâu hỏi sao lúc cưới không gặp anh. Con trai lớn đáp, mình thường làm việc xa nhà, rất ít khi về. Lần này trở về là vì ông bố chồng bị ngã, không có người chăm sóc, nên anh mới buộc phải quay về. Anh vội chuyển sang chuyện khác, bắt đầu khen Xô ra sinh cho nhà họ cặp song sinh long phụng, là công thần của gia đình. Dặn con trai lớn gặp Abu thì nhắn lại, sau này phải đối xử tốt với Xô ra. Nếu Abu dám bắt nạt cô, thì anh trai Xô ra sẽ không đồng ý. Không phải người một nhà thì không vào chung cửa. Chị dâu của Xô ra cũng rất tinh danh. Khi mọi người đang trò chuyện, con gái của chị dâu chạy tới, chào Xô ra, rồi bế bé gái chơi cùng. Chị dâu đưa bé trai lại cho Xô ra, rồi mang sữa dê tươi trong lều ra, mời mọi người uống sữa. Nhà chị dâu nuôi dê núi, các sản phẩm từ sữa rất tươi, NGI nào cũng có để dùng. Cuộc sống của họ khá ổn. Chị dâu đưa sữa cho mọi người, rồi bảo Xô ra ở lại nghỉ ngơi, còn mình đi nấu cơm. Xô ra đặt song sinh trong lều, nhờ con trai lớn trông giúp. Cô sang phụ chị dâu. Xô ra hỏi, sao không thấy anh trai? Chị dâu nói, anh ấy đi chở hàng, tối mới về. Chị bảo Xô ra đừng đứng không, nếu rảnh thì giúp cho dê ăn. Xô ra làm theo hướng dẫn của cháu gái, lấy cỏ khô từ bao bên cạnh, mang đi cho dê ăn. Xô ra ở nhà chồng thì hay lười, nhưng ở nhà ngoại lại rất siêng năng. Có lẽ nhiều người đều như vậy. Lý do Xô ra chăm chỉ ở đây là vì làm việc cho chính gia đình mình. Về tới nhà ngoại, cô không ngại bẩn hay mệt, cầm cỏ cho dê ăn luôn. Đây là cảnh hiếm thấy ở nhà chồng. Chị dâu nhắc Xô ra, bảo cô ra khỏi chuồng dê, bên trong rất bẩn, sẽ làm bẩn quần áo, chỉ cần bỏ cỏ vào máng là được. Xô ra nói, mình không ngại bẩn, vừa nói vừa kéo cho dê ăn cỏ. Sau khi cho dê ăn xong, Xô ra quay lại chỗ chị dâu, hỏi còn việc gì cần giúp không. Chị dâu nói,
không cần nữa, nấu ăn để chị lo, bảo Xô Ra vào lều nghỉ. Lại dặn con gái mang nước cho Xô Ra rửa tay. Nhà chị dâu có 2 đứa con, một trai một gái. Xô Ra rửa tay xong, vào lều pha sữa cho Song Sinh. Cô còn bảo con trai lớn nhìn xem nhà ngoại đối xử với cô tốt thế nào, vừa cho uống sữa dê, giờ lại nướng gà. Đâu như mẹ anh là bà mẹ chồng, chỉ biết bắt tôi dọn nhà nấu cơm. Tôi ở nhà đó chán lắm rồi. Hôm nay tôi không về nữa. Ăn cơm xong anh tự về đi. Song Sinh để lại cho tôi, cứ nói là tôi ở lại đây rồi. Con trai lớn nghe Xô Ra nói ở lại, cũng không để tâm lắm. Anh chỉ nhắc Xô Ra, nhà chị dâu có 4 người, thêm Xô Ra và Song Sinh, lều chắc chắn không đủ chỗ. Bảo Xô Ra đừng ở lại làm phiền, ăn xong thì cùng anh về. Nếu không, anh không biết nói sao với ông bố chồng. Chẳng mấy chốc cơm đã nấu xong, chị dâu gọi mọi người vào ăn. Xô Ra thấy đĩa gà nướng, với tay lấy ăn ngay, cô cũng không sợ đau bụng nữa. Bữa trưa hôm nay rất thịnh soạn, có gà nướng, còn có cơm trộn tay và thêm vài món rau. Chị dâu bày biện xong thì gọi Xô Ra ăn cơm. Xô Ra hỏi, không đợi anh trai sao? Chị dâu nói, trưa nay anh ấy không về ăn, vừa gọi điện nói rồi, anh ấy đang chở hàng, tối muộn mới về, còn nhờ gửi lời hỏi thăm Xô Ra, không cần đợi anh ấy. Nói xong thì ăn trước. Sau bữa cơm, Xô Ra ôm Song Sinh ngủ trưa trong lều. Cô giục con trai lớn tự về trước, nói mình sẽ ở lại vài ngày, còn nhờ anh nhắn ông bố chồng đừng tới tìm. Xô Ra về nhà ngoại là có mục đích. Cô lợi dụng con trai lớn, đưa Song Sinh ra khỏi nhà. Mục đích đã đạt được, cô bắt đầu giục con trai lớn rời đi, nói rằng mình sẽ ở lại nhà ngoại. Con trai lớn hoảng hốt, vì lúc đi đã hứa với ông bố chồng sẽ đưa Xô Ra và Song Sinh về. Giờ thì rắc rối rồi, Xô Ra không chịu về nữa. Quan trọng nhất là Song Sinh cũng không về được. Con trai lớn không biết ăn nói sao. Anh nhờ chị dâu khuyên Xô Ra, bảo cô đi cùng anh về, tuyệt đối không được ở lại đây. Chị dâu nói, nếu Xô Ra muốn ở thì cứ để cô ở thêm vài ngày, vài hôm nữa anh trai lái xe đưa về. Con trai lớn nói, như vậy không được, ông bố chồng và bà mẹ chồng nhớ Song Sinh, nếu Song Sinh không về, 2 người già đêm không ngủ được. Mong chị dâu nghĩ cho 2 người, khuyên Xô Ra quay về. Chị dâu nói, mình không khuyên được, cô đoán Xô Ra bị ấm ức ở nhà chồng nên mới muốn ở lại đây. Nếu muốn Xô Ra về thì bảo ông bố chồng và bà mẹ chồng tới đón. Khi con trai lớn đang bối rối thì biến chuyển xảy ra, bên ngoài bất ngờ đổ mưa. Con trai lớn lo lắng, anh nói với chị dâu, bảo Xô Ra theo anh về. Bây giờ đang mưa lớn, mọi người ở lều không an toàn, nếu ban đêm mưa to hơn, ai chăm Song Sinh được? Nếu xảy ra chuyện, mọi người đều phải chịu trách nhiệm. Chị dâu nghe vậy, cũng bắt đầu lo lắng, nên khuyên Xô Ra về trước, đợi lần sau hãy ở lại. Nhưng Xô Ra không nghe, cô nói mình đã ra khỏi nhà thì không định quay về nữa, hôm nay nhất quyết ở lại, bảo mọi người đừng khuyên. Xô Ra đã tính sẵn từ lâu, chuyện này không phải bốc đồng. Con trai lớn sốt ruột vì đã hứa với ông bố chồng sẽ đưa Song Sinh về. Chị dâu cũng kéo Xô Ra, nói trời mưa ở lều rất nguy hiểm. Con trai lớn bế bé trai ra ngoài, nói nếu Xô Ra không đi, anh sẽ đưa bé trai về, nếu không, anh không biết ăn nói sao. Chị dâu cũng khuyên Xô Ra đi. Xô Ra bảo con trai lớn đưa bé lại, nói rằng cô sẽ đi theo anh về. Nhưng vừa bế con xong, cô lại đổi ý, nói mình không đi đâu cả. Con trai lớn cũng đừng hòng đưa bé đi. Con trai lớn quay sang hỏi chị dâu, xem chị còn quản không? Rồi quay sang Xô Ra nói, nếu cô không đi cũng được, nhưng mưa gió thế này, nếu Song Sinh gặp chuyện thì mọi người đều phải chịu trách nhiệm. Xô Ra im lặng, không chịu nhượng bộ. Mưa vẫn rơi không ngớt, bầu không khí căng thẳng. Con trai lớn đứng lặng người, không biết làm sao cho phải. Mọi chuyện rơi vào bế tắc, không ai chịu nhường ai. Xô Ra vẫn kiên quyết ở lại, không quay về nhà chồng. Cơn mưa càng lúc càng lớn, lều bắt đầu rung lắc, nỗi lo của mọi người ngày càng tăng. Xô Ra vẫn không đổi ý, cô ôm chặt Song Sinh, tỏ rõ quyết tâm ở lại. Con trai lớn thở dài bất lực, chị dâu cũng không biết khuyên sao. Mưa gió bổ vây xung quanh, cuộc giằng co chưa có hồi kết, tất cả đều thấp thỏm lo sợ, không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Một đêm mưa bão đang tới gần, báo hiệu sóng gió còn chưa dừng lại. Con trai lớn lại nói với chị dâu, nếu xảy ra chuyện gì thì chị và chồng cũng không thoát trách nhiệm. Chị dâu bắt đầu sợ hãi, bảo Xô Ra mau thu dọn đồ, đi cùng con trai lớn rời khỏi đây, đừng gây thêm rắc rối cho họ.
Nói xong, chị dâu gọi con gái mình đến giúp xô ra thu dọn đồ đạc, tranh thủ lúc mưa đã nhỏ để rời đi. Chị dâu là người nói được làm được, rất nhanh xô ra đã thu dọn xong, mọi người chuẩn bị rời đi. Con trai lớn tiện tay bế bé trai từ tay đứa cháu gái, rồi chào chị dâu. Sau đó, cùng xô ra rời đi, họ trở về nhà. Ông bố chồng hỏi con trai lớn, sao giờ này mới về, có phải xô ra lại gây rắc rối ở nhà ngoại không? Con trai lớn nói là không có, chỉ là nói chuyện hơi lâu. Ông bố chồng bảo xô ra đặt bé trai xuống trước. Xô ra vừa đặt con xuống, ba mẹ chồng liền xông tới, nói chắc chắn là do xô ra giở trò, nếu không thì sao, đến giờ này mới về. Bà vừa đánh xô ra, vừa thúc cô đi nấu cơm, còn trách vì xô ra vắng nhà, khiến họ đến giờ vẫn chưa được ăn trưa. Con trai lớn thấy vậy liền bước tới, đứng ra che chở cho xô ra. Anh nói với bà mẹ chồng, chúng tôi vừa từ ngoài về, dù có nấu cơm, cũng phải để xô ra nghỉ ngơi. Xô ra đáp lại, dù có nghỉ xong, cô cũng sẽ không nấu cho bà ăn. Bà mẹ chồng nghe vậy liền nổi giận, lại tiếp tục ra tay đánh xô ra. Con trai lớn đẩy bà ra, bảo bà tự đi nấu ăn. Bà mẹ chồng nói, mình nhất quyết không làm. Nói xong lại tiếp tục ra tay, không khí trong nhà vô cùng hỗn loạn, mâu thuẫn bị đẩy lên đỉnh điểm. Trong lúc đó, đống phế liệu mà vợ cả gom trước đó vẫn còn chưa bị mang đi bán. Hôm nay khi dọn dẹp nhà cửa, vợ cả lại phát hiện chúng. Đúng lúc thì nghe thấy người thu mua phế liệu đi ngang qua bên ngoài. Vợ cả gọi họ lại, mang số phế liệu đó ra cân. Sau khi cân xong, đổi được một gói bột giặt. Dù chỉ có một gói, vợ cả vẫn rất hài lòng, ít nhất cũng không phải mua nữa. Cô mang bột giặt vào sân, rồi tiếp tục dọn dẹp trong nhà. Vợ cả rất sạch sẽ. Cô còn dội nước rửa cả lối cầu thang. Lối này dẫn lên mái nhà, dùng để phơi thảm. Bố cục ngôi nhà này giống hệt nhà ông bố chồng, có lẽ đây là kiểu nhà phổ biến. Dọn xong cầu thang, vợ cả vào bếp lấy thảm ra, mang ra sân giặt sạch. Trong lúc giặt thảm, Nhiếp Ảnh ra xe, lấy đồ tiếp tế mang cho vợ cả. Vợ cả nhận đồ rồi cảm ơn anh, rồi mang cà chua vào bếp. Con gái út cũng đã lớn hơn, biết cầm vòi nước giúp mẹ. Con gái cả cầm chổi ra giúp, cùng mẹ giặt thảm. Vợ cả tiến lại, bảo con gái lớn đưa chổi cho mình, để cô giặt tiếp. Dọn xong thảm, họ còn phải ra ngoài tìm việc. Nhiếp Ảnh ra hỏi vợ cả, đã tìm được việc chưa? Vợ cả nói là chưa, nhưng muốn ra ngoài tìm thử, kiếm chút tiền sinh hoạt. Cô hỏi Nhiếp Ảnh ra, mùa này có việc gì có thể làm không? Nhiếp Ảnh ra nói, lúc nãy đi ngang vườn cây ăn trái, thấy có người đang làm cỏ, không biết chủ vườn còn cần người không? Vợ cả nói, dù có cần hay không, cô cũng muốn thử vận may. Cô giặt thảm nhanh hơn, rồi dẫn các con ra ngoài. Sắp đi thì mới nhớ, họ vẫn chưa ăn sáng. Vợ cả liền lấy hành tây, ngồi trong bếp nấu bữa sáng. Ăn xong rồi mới đi làm. Vợ cả hiểu rõ, phải tranh thủ mọi thời gian để kiếm việc làm. Chỉ có như vậy, cuộc sống của cô mới khá lên, gia đình mới ổn định, mọi người mới dần quý mến cô, hy vọng cho tương lai phía trước. Vợ cả tuy đã có chỗ ở, nhưng chi tiêu hàng ngày vẫn là vấn đề lớn. Cô không thể chuyện gì cũng dựa vào Nhiếp Ảnh ra, nên đã bàn bạc với anh, ăn cơm xong sẽ ra ngoài tìm việc. Vợ cả lấy cà chua do Nhiếp Ảnh ra mang tới, cắt nhỏ ra, rồi xào chung với hành tây. Chẳng mấy chốc, món hành tây xào cà chua đã xong. Vợ cả trải tấm lót ăn xuống đất, rồi lấy bánh mì ra, gọi các con lại ăn cơm. Bây giờ ăn uống sinh hoạt của vợ cả đều do Nhiếp Ảnh ra lo liệu. Bản thân cô cũng thấy rất ngại. Ăn xong, vợ cả mang bát đĩa ra bồn nước rửa. Con gái cả cầm chổi dọn dẹp bếp. Con bé rất siêng năng. Sàn nhà được quét sạch, vợ cả lại trải thảm ra, dọn dẹp gọn gàng. Sau đó, cô vào phòng lấy khăn trùm đầu, quàng lên người, rồi chỉnh lại quần áo cho các con. Sau đó khóa cửa, chuẩn bị ra ngoài tìm việc. Nhiếp Ảnh ra bảo vợ cả lên xe trước, anh lái xe chở họ đi. Vì công việc này là do anh giới thiệu, nên anh biết rõ địa điểm. Chẳng mấy chốc đã tới nơi. Vợ cả xuống xe, đi thẳng tìm ông chủ, hỏi con cần người nhổ cỏ không? Xin ông cho cô một công việc. Ông chủ thấy cô dắt theo con nhỏ rất tội, suy nghĩ một lúc rồi đồng ý, nhưng cũng nói rõ, làm ở đây, tính tiền theo khối lượng công việc, không tính theo ngày, muốn kiếm nhiều thì phải làm nhiều. Vợ cả nói, mình hiểu rồi, sẽ cố làm nhiều để kiếm thêm tiền. Nói xong,
cô bế con gái út vào vườn, bắt đầu nhổ cỏ, con gái cả cũng theo mẹ làm cùng. Vợ cả vừa nhổ cỏ vừa bế con, tốc độ rõ ràng chậm hơn. Làm thế này cũng chẳng kiếm được bao nhiêu. Đúng lúc đó, Nhiếp Ảnh ra tay giúp. Anh bảo vợ cả đưa con cho mình, để anh trông giúp, cho cô yên tâm làm việc. Vợ cả giao con gái út cho anh. Đôi tay cuối cùng cũng rảnh, tốc độ nhổ cỏ nhanh hơn hẳn. Bà mẹ chồng hôm nay phải vào bếp, vừa vo gạo vừa than số khổ, kêu đời mình khổ quá. Con trai lớn bảo, bà đừng than nữa, nói rằng Xô Gia cũng không rảnh, cô đang chăm song sinh, nếu bà không muốn nấu thì đổi việc với Xô Gia, để cô nấu ăn. Còn bà chăm song sinh, bà mẹ chồng không chịu trông trẻ, vẫn bắt Xô Gia chăm song sinh, bảo cô dỗ con ngủ trước rồi mới đi nấu ăn. Con trai lớn không thấy ông bố chồng, liền hỏi bà, ông đi đâu rồi? Bà mẹ chồng nói, ông đau chân trở lại, ra ngoài mua thuốc xoa. Con trai lớn lo lắng, sao không để anh đi mua, chân ông còn chưa khỏi, lỡ ngã nữa thì sao? Bà mẹ chồng nói, bà có bảo ông gọi anh, nhưng ông không chịu. Một lúc sau, bà mẹ chồng đã vo xong gạo, đứng dậy đi nấu cơm. Xô Gia bế bé gái vào phòng ngủ, đặt con xuống giường. Chẳng bao lâu sau, cô cầm quần áo song sinh đi giặt, vừa hay bị bà mẹ chồng nhìn thấy. Bà chặn lại không cho giặt, bắt Xô Gia đi nấu cơm. Xô Gia không chịu, nói đã thống nhất là bà nấu, sao giờ lại bắt cô làm? Bà mẹ chồng nói, bây giờ cô đâu có chăm song sinh đang do con trai lớn trông, không có việc gì làm thì nên đi nấu cơm. Nói xong, liền giật quần áo song sinh từ tay Xô Gia rồi ném đi, sau đó đẩy cô vào bếp, còn thúc giục làm nhanh lên, nói rằng bà đã nhặt gạo xong rồi, chỉ cần vo sạch là nấu được. Con trai lớn chạy tới ngăn cản bà, nói bà đang giở trò vô lý. Xô Gia nhân cơ hội chạy đi, nhưng lại bị bà kéo trở về. Bà còn đánh con trai lớn một cái, mắng anh lo chuyện bao đồng. Con trai lớn nói, bà làm vậy là sai, không thể việc gì cũng đổ lên Xô Gia, bà phải chia sẻ việc nhà với cô ấy. Xô Gia vừa chăm song sinh vừa nấu ăn, như vậy rất vất vả. Bà mẹ chồng nói, người khổ nhất là bà, còn trách con trai lớn banh người ngoài. Bà kéo anh đi, nói anh không phải con bà. Con trai lớn nói, mình còn tốt hơn Abu, ít nhất khi ông bố chồng bị thương, anh đã quay về chăm sóc. Còn Abu thì sao? Đến giờ vẫn không biết ở đâu. Bà mẹ chồng nói, nhà này không cần anh nữa, muốn đoạn tuyệt với anh. Bà đứng nhìn chằm chằm Xô Gia. Xô Gia không thèm để ý, chỉ ngẩng đầu uống nước. Con trai lớn lại lên tiếng banh vực. Anh nói, Xô Gia ngày nào cũng chăm song sinh rất mệt, bảo bà đừng ép cô ấy nữa. Bà nói, nếu không nhìn chừng, bà sợ Xô Gia lại bỏ thuốc vào đồ ăn. Lần trước, bà còn phải vào viện vì chuyện đó. Con trai lớn nói, anh không tin Xô Gia làm vậy. Nếu bỏ thuốc vào thức ăn, chẳng lẽ cô ấy không ăn sao? Anh còn bảo bà đừng nghi thần nghi quỷ. Xô Gia là người phụ nữ tốt, NGI nào cũng vất vả nấu ăn cho cả nhà. Bà không nên vu oan cho cô ấy. Bà mẹ chồng hỏi, vì sao dạo này anh cứ banh Xô Gia? Con trai lớn nói, Xô Gia không hề sai, là bà luôn tìm chuyện gây sự. Anh không phải banh cô ấy, mà chỉ nói sự thật. Bà đã đuổi vợ cả đi rồi, chẳng lẽ còn muốn đuổi cả Xô Gia? Nếu bà làm vậy, anh cũng sẽ mặc kệ bà. Nói xong, anh quay sang trông song sinh. Bà mẹ chồng lẩm bẩm phía sau, nói nếu Xô Gia còn đối đầu với bà, thì sẽ đuổi cô như vợ cả, bắt ra ngoài thuê nhà ở. Con trai lớn bảo, bà cứ đi đuổi đi, đuổi được Xô Gia rồi, xem bà sống thế nào sau này. Bà nói, mình sẽ đuổi ngay. Con trai lớn bảo, bà cứ làm đi, anh không cản nữa. Bà thật sự đi đuổi. Bà nói, thiếu Xô Gia nhà này vẫn sống được, rồi bắt đầu đuổi Xô Gia đi. Nói nhà này không cần cô nữa, bảo cô cút đi. Xem ra bà đã không còn đường lui, đuổi không được Xô Gia. Trước mặt con trai cũng mất mặt. Xô Gia không muốn đi, cô nói mình không làm sai gì, tại sao bà phải đuổi cô? Bà nói, nếu không muốn bị đuổi, thì mau vào bếp nấu cơm. Vừa nói vừa đẩy Xô Gia vào bếp. Xô Gia nói, mình mệt cần nghỉ, lát nữa sẽ làm tiếp. Bà mẹ chồng nổi giận, lại kéo Xô Gia từ bếp ra ngoài, nói cô dám đem bà ra trêu chọc. Xô Gia biết bà đã giận thật, vội vàng giải thích, nói mình không nghỉ nữa sẽ nấu ngay. Bà nói, từ nay không cho cô nấu nữa, bảo cô ra ngoài lang thang đi. Sau đó đuổi Xô Gia ra sân, thật sự đuổi cô đi. Bà lại vào phòng tìm con trai lớn, nói rằng mình đã đuổi Xô Gia rồi, bảo anh đừng giúp cô ta.
nếu không bà sẽ đuổi luôn cả anh. Vì Xô Gia không nấu cơm cho bà mẹ chồng, nên bị bà mẹ chồng đuổi ra ngoài. Bà còn nói, nhà này không nuôi kẻ ăn không. Xô Gia bị đuổi khỏi nhà. Sau đó bà mẹ chồng lại đi tìm con trai lớn, cấm anh giúp Xô Gia, cũng không cho anh bênh vực cô. Con trai lớn hỏi bà, đuổi Xô Gia rồi thì việc nhà và song sinh tính sao? Bà mẹ chồng nói, việc nhà bà làm, còn song sinh để con trai lớn trông. Con trai lớn nói, bà thật sự quá đáng, một mình anh không thể trông hai đứa nhỏ. Bà mẹ chồng nói, bà không quan tâm, không trông được thì gọi vợ anh về giúp, bảo cô ta quay lại trông con. Con trai lớn tức giận cãi lại bà, nhưng cãi thế nào cũng vô ích, vì bà mẹ chồng vốn không nghĩ đến hậu quả, làm việc gì cũng bốc đồng. Tính cách này hơi giống Xô Gia. Nói xong bà bỏ đi, vào bếp nấu cơm. Trong lúc nấu bà vẫn lẩm bẩm, nói mình không tin, thiếu Xô Gia, nhà này lại không sống nổi. Một lúc sau, con trai lớn bế Song Sinh ra tìm bà, nói Song Sinh đói cần uống sữa, hỏi sữa để ở đâu. Bà mẹ chồng nói bà không biết, bảo anh đi hỏi Xô Gia bị đuổi kia. Con trai lớn nói Xô Gia đã bị đuổi rồi, biết tìm cô ở đâu. Bà mẹ chồng giả bộ áp tay vào tai, bảo anh gọi điện đi. Còn bà không quản nữa. Con trai lớn nói Xô Gia không có điện thoại, liên lạc kiểu gì. Bà mẹ chồng nói chuyện đó bà không lo, bà cũng không biết sữa ở đâu, và không muốn trông Song Sinh nữa. Con trai lớn nghe xong, liền bế Song Sinh về phòng, sắp xếp cho hai đứa ổn định. Sau đó lại quay ra tìm bà, nói muốn ra ngoài tìm Xô Gia, hỏi sữa để đâu. Bà mẹ chồng liền đánh anh, cảnh cáo dám đi tìm Xô Gia thì coi như không có đứa con này. Con trai lớn không nghe theo, quay lưng bỏ đi. Bà mẹ chồng tiếp tục nấu cơm. Bà cho gạo vào nồi, vừa nấu vừa khuấy, sợ gạo dính nồi. Một lúc sau, bà mẹ chồng đột nhiên mất kiểm soát. Bà ngồi bệt xuống đất la hét, kêu số mình khổ, già rồi vẫn bị người khác ức hiếp, trông như mụ đàn bà chanh chua đầu làng. Bà vừa nấu vừa phát điên, đậy nắp nồi lại, rồi ngồi xổm xuống đất gào khóc, giống hệt mụ chanh chua ngoài làng. Bà than số mình quá khổ, già rồi còn phải tự nấu ăn và trông con, không ai thương xót bà. Đến cả hai con trai cũng lạnh nhạt. Tiếng ồn khiến con trai lớn chạy tới. Anh tới an ủi bà, nói mình mãi là con trai ngoan, sau này sẽ nghe lời bà, không chống đối nữa, xin bà tha lỗi, hứa không đi tìm Xô Gia nữa. Bà mẹ chồng vừa khóc vừa nói, một mình nuôi con trai lớn và Abu khôn lớn, tưởng sẽ được hưởng phúc. Ai ngờ Abu bặt vô âm tín, còn con trai lớn thì xa cách bà, xung quanh bà không ai quan tâm. Con trai lớn thấy bà đau lòng, liền khuyên bà đừng khóc, nói mình biết sai rồi, sau này sẽ nghe theo mọi sắp xếp của bà. Con trai lớn cam đoan sẽ không chọc giận bà nữa. Màn khóc lóc làm loạn của bà mẹ chồng quả nhiên rất hiệu quả, dễ dàng kéo con trai lớn quay về phía bà. Bà mẹ chồng nghe con trai bảo đảm, trong lòng cũng dịu lại phần nào. Một lúc sau, bà bảo con trai lớn đỡ mình dậy, nói còn phải tiếp tục nấu cơm, bảo con trai lớn vào phòng trông Song Sinh. Con trai lớn vừa bước vào phòng thì ông bố chồng trở về. Ông đứng ngoài sân gọi con trai lớn, nói mình đã mua thuốc về rồi, bảo con trai lớn ra đỡ ông. Con trai lớn dìu ông bố chồng lên bậc thềm, rồi nhận lấy túi thuốc trong tay ông. Anh lo lắng, hỏi chân ông vẫn chưa khỏi, sao lại tự mình đi mua thuốc, lẽ ra nên để anh đi. Ông bố chồng nói, ở nhà lâu quá ngột ngạt, muốn ra ngoài hít thở, tiện nói chuyện với người khác, nên không gọi con trai đi cùng. Con trai lớn đỡ ông vào phòng khách, đặt túi thuốc xuống đất, rồi vào phòng lấy tấm thảm ra, trải xuống cho ông ngồi nghỉ. Ông bố chồng thấy vậy liền hỏi, sao hôm nay con là người trải thảm, Xô Gia đâu rồi? Con trai lớn nói, Xô Gia đã bị bà mẹ chồng đuổi đi. Ông bố chồng nghe xong liền đứng bật dậy, đi hỏi bà mẹ chồng, vì sao lại đuổi Xô Gia. Ông bố chồng vừa về tới, nghe nói Xô Gia bị đuổi đi, liền đến hỏi bà mẹ chồng, tại sao lại làm vậy? Bà mẹ chồng nói, Xô Gia nấu ăn lề mề khả nghi, không biết có định bỏ thuốc hay không, nên mới đuổi đi. Ông bố chồng nói, đuổi cô ấy rồi thì ai lo cơm nước? Bà mẹ chồng nói, cơm bà sẽ lo, Song Sinh thì để con trai lớn trông. Con trai lớn nói, một mình không trông nổi. Bà mẹ chồng mặc kệ, nói bà không rảnh, rồi quay lại bếp nấu cơm. Ông bố chồng vào phòng thay đồ, một lúc sau lại ra, gọi con trai lớn lại, nói có chuyện dặn dò. Con trai lớn đỡ ông ngồi xuống, rồi lấy thuốc ông mới mua ra. Ông bố chồng còn đưa kết quả khám,
bảo con trai xem. Ông nói không chỉ chân bị thương, mà nhiều chỗ khác cũng có vấn đề. Lần này mua thuốc, đã dùng hết tiền con trai đưa. Con trai lớn xem thuốc, bảo lát nữa sẽ đưa thêm tiền cho ông, để ông tiêu vặt. Lời này bị ba mẹ chồng nghe thấy. Bà lập tức đi tới ngăn lại, bảo đừng đưa tiền cho ông bố chồng. Nói có tiền là ông lại ra ngoài tán chuyện với người ta, thà đưa tiền cho bà còn hơn. Ông bố chồng đuổi bà đi, bảo bà vào bếp nấu cơm. Bà mẹ chồng bỏ đi, ông bố chồng lại bảo con trai bôi thuốc cho ông. Khi đang bôi thuốc, ông bố chồng dặn dò chân ông mỗi ngày phải bôi thuốc 2 lần, không được quên, phải nhớ kỹ. Đúng lúc đó, Xô Gia quay lại. Cô đứng ngoài sân lén nhìn vào. Bà mẹ chồng phát hiện ra, hai người lập tức cãi nhau. Bà mẹ chồng hỏi sao còn quay lại. Xô Gia nói vì lo cho Song Sinh nên mới trở về. Bà mẹ chồng nói Song Sinh không cần cô nữa, bắt cô đi ngay, nếu không sẽ tự tay đánh đuổi. Xô Gia nói nếu không vì Song Sinh, cô đã không quay lại. Nếu không muốn thấy cô, thì để cô mang Song Sinh đi, sẽ không bao giờ quay lại nữa. Tiếng cãi vã rất lớn, ông bố chồng và con trai lớn đều nghe thấy. Con trai lớn ra mặt cầu xin cho Xô Gia, bảo đừng đuổi cô nữa, vì cô đã quay về rồi, hãy để cô chăm Song Sinh. Bà mẹ chồng không đồng ý, vẫn tiếp tục đuổi Xô Gia. Con trai lớn nói nếu bà đuổi Xô Gia đi, thì anh cũng không trông Song Sinh nữa, để bà tự lo lấy. Bà mẹ chồng sững người, không nói nên lời. Không khí trong nhà căng thẳng, mâu thuẫn bị đẩy lên cao trào, ai cũng không chịu nhượng bộ. Sóng gió trong gia đình vẫn chưa dừng lại.